22 tháng Giêng Canh Thìn, Đức Thầy đến làng Mỹ Hội Đông, nhân có lời thỉnh cầu một số tín đồ ngoài công việc thuyết pháp truyền đạo. Ngài đã để lại cho dân chúng trong làng và chúng sanh đời sau những lời chỉ giáo cao siêu, đó là bài Diễn Làng Mỹ Hội Đông. Kính mời quý vị đồng theo dõi. Nam Mô A Di Đà Phật. Canh niên trôi bước thừa nhàn, để chân đến viếng xóm làng Hội Đông. Về nón già luôn ước mong, cảm tình lễ thư tuôn rồng Lũy Châu. Lời thăm cùng khắp đâu đâu, hưởng thùng bốn đào lo âu mối diền. Tu là tu Phật tu tiên, tu cho rõ biết chữ hiền ra sao. Mùa xuân chưa có mưa vào, cũng như đạo hành sắc màu chưa thanh. Sớm chiều phui sạch lời danh, tâm nơi chánh giác cõi thanh đằng về. Hỡi ôi thấy chúng bất mê, đạo màu siêu diệt tập đề là đây. Tinh thần hiệp gian ngục mây, dẹt cho rõ mặt tớ thầy Hà Quân. Lòng thương ba tánh đòi cơn, dầu ai mùa quan chắc hờn mặt ai. Chuông linh dục thúc bên tai, chốt cầu thạnh trị thời lai sớm làng. Hiệp chung một cuộc chi lan, rồng đà lỗ bóng đa vàng biết nhau. Lọc lừa hiểu đặng vàng thao, đem thần mùa lấy mặn đào thiên nhiên. Duyên lành rõ được khùng điên, chẳng qua kiếp trước thiện duyên hữu phần. Làm sao khỏi chốn mê tăng, đào nguyện vạn lượng tỏ phân kinh sùng. Thanh nhân ghi sách trung dung, hiền nhân thức tình biết dùng người ngay. Hỏi thanh hiệp mặt vui dày, gắn công cô chi lòng này chẳng phai. Vinh qua vườn thế cúc mai, cuối
mùa tàn ruồi lâu dài đằng đâu. Thích Ca đạo dị quyền sâu, rạch tim xem được một bầu linh quang. Mang còn tứ lỡ tình tan, thiện từ tới bên thanh nhàn bớ dân. Quá công chí thiện cầm cân, công bình thượng phạt thứ dân nào tường. Xúm dày chiếc nhạn xâm thương, nhỏ dân cảm kính hiền lương của người. Xe xua nói cười cười, cao sâu lý diệu vàng mười khó mua. Trần gian thiếu trai chi chua, bây giờ trái ngọt không mua bởi mình. Tới đây càng lẽ phân minh, quyết đem chân lý đặng gìn Phật gia. Tài sơ trí xỉm nôm na, mặc tình chơi ghét phận ta nghĩ ta tường. Thoáng qua mùi diệu phô trương, kiểu dần mạo tình trong trường mộng xuân. Kéo sơn đâu cặt liền lưng, thầy chồng ba tanh nửa mừng nửa lo. Mừng là mừng việc hai ho, lo là lo việc ốc sò trải qua. Tịnh tâm mượn lấy thi ca, giác dần hướng thiện chánh tà phân minh. Rèn lòng giữ giả xác định, đừng phai đừng lợt thân mình thảnh thơi. Biển trần lao lý diệu dơi, khổ tâm chất lưỡi chiều mới phùi rồi. Nhìn xem tâm nào bồi hồi, sợ gì đã lậu phá mồi dính dáng. Chừng nào kiếm ma phùng hoa loan, động tay vô lự mới an sự đời. Thừa dân sắc lệnh của trời, cùng ông Phật tổ giáo đời khuyên dân. Bấy lâu chành cam mau ngân, bây giờ hiệp mặt phân trần xa dương. Dập dòi gió kẹp mưa đơn, đau thương gì bởi nghĩa ơn chẳng tròn. Bài ra thiên ly heo giòn,
dầu trong tim ốc lòng son chẳng đành. Trải qua một lúc xoay sành, trung ương hòa hiệp mới đành lòng đây. Hoàng cầu trai đất chuyển xây, gồm ghế cho chúng phơi thay muôn ngàn. Ngày nay đạo đức chẳng màng, rồi sao dẫu con tiền ngàn khó mua. Biển sông lặn lội hơn thua, tự thân tạo lấy mà mua cái sầu. Phật nhân tạo hoa một bầu, kẻ thành người trượt mới hầu khác nhau. Thân này xa hoàng cần lao, miệng cho ba tánh được mau an nhàn. Ngũ niên diện lự cơ hàng, đến chừng quy phục hơn đàn mới yên. Bao la cảnh Phật cõi tiên, tòng mai liễu trúc hữu duyên phè màu. Ngũ dân năm sắc năm màu, kìa quý nọ phùng lao sao vui mừng. Giang dày xăm nổ chuyện luân, kiện tiền lộ vẻ vui mừng cha con. Bấy lâu nghĩa nọ tiêu mòn, ngày nay hiệp mặt hết còn thở than. Các nơi lìa quốc chưa ban, chúc cầu bình trị trướng loan xung dày. Bây giờ làm việc ta tây, ngày sau bị khốn tội dài điều oan. Biết khôn tìm kiếm mà một câu lục từ nhà nhà bình an. Xa xuôi đường xa dầm tràn, khó bề lũi tới rối nhàng lao lung. Lo bề cúc dục cõi thung, nghe lời thầy dạy việc chung của đời. Bụt nghiêng tạm gác đời thời, chúc cho ba tánh xét đời biết ta. Nam mô A Di Đà Phật.